Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Bạn Học Vlog và mình là Bạn Học Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ có một cái thí nghiệm vui, không phải là vui hay không, liên quan đến keo AB. Ngày hôm nay chúng ta sẽ sử dụng keo AB để thử dán gọng kính xem như thế nào nhé. Rồi ở đây thì mình có một số các cái loại gọng kính này, không có kính. Đây, mình có một số các kính như này. Cái này thì gọng kim loại này. Cái này có ở gông kính này, không thấy kính đâu. Đây, kính này kính dâm này. Ôi. Đây này, có cả mấy cái đai yếc gì đây như này. Đây, có gọng kính nhìn cũng có vẻ là xịn sò đây. Kính này. Đó. Kính này kính khá là to. Rồi. Đây, có một cái gọng kính nữa. Cái này có cả thẻ nhớ các thứ này. Thẻ này 260 anh em ạ. Ui giời ơi. Đây có kính vỡ này. Rồi. Đây. Mình có một cái kính nhựa như này. Cái này gắn bằng keo nến. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ thử dùng keo AB này để hàn cái kính này nhá. Đây, đầu tiên là mình sẽ phải tẩy cái này ra đã anh em. Đây. Cái này người ta gắn keo nến sao ấy. Phải bóc cái này ra trước. Keo nến thì không thể là hàn được kính đâu anh ạ. Hàn được nhưng mà nhìn mình nó xấu như này này. Mình sẽ gọt cái này đi. Đó. Rồi, mình sẽ dùng cái rẻ này, mình vệ sinh hết cái phần keo nến thừa ở đây. Đây là cái kính mà sau khi mình đã vệ sinh xong này, anh em thấy nè. Đây, kính này nó sẽ gắn vào như này. Đó. Đó. Anh em có thể thấy rằng cái gọng nhựa này thì thường là bây giờ thì người ta không sử dụng cái loại gọng nhựa này nữa. Bây giờ thì nó có rất nhiều loại gọng này, kiểu như gọng này này, cái này như titan đây anh em, để được cong các thứ này, Italy các kiểu xịn sò vãi chưởng luôn. Đây hay là cái gọng này. Này, gọng này cũng đẹp này. Đó. Mà cái gọng nhựa này nó cũng có đặc điểm hay của nó em. Đeo nhìn cũng thú vị. Rồi giờ mình sẽ sử dụng keo AB ở đây để chúng ta gắn cái kính này nhá. Rồi. Lưu ý là khi mà sử dụng keo AB thì chúng ta sẽ phải làm sạch cái bề mặt này. Đây mình sẽ cố định này trước, sau đó chúng ta sẽ đây nó sẽ như này. Đây. Cho ra anh em nhìn này. Đó. Mình sẽ hàn cái vết này. Đây gọng kính nhựa nhá. Loại này chắc cũng loại Korea các kiểu đấy. Thông số của gọng này. Mắt kính bé xíu luôn anh em. Rồi, bây giờ mình sẽ pha chế keo AB. Ở đây thì mình cũng sẽ nói lại một chút. Đây mình có một số loại keo AB, tránh để anh em nhầm lẫn nhá. 4 cái lọ này thì đều là keo AB.
đây. Đó, keo AB. Tuy nhiên thì để dán kính và đặc biệt là cái gọng nhựa này, và trong video thử nghiệm này thì mình dùng lại AB chữ tàu này. Đây, nó là acrylic. Không, mình không dùng cái keo AB Evosi Fix Super Thin nhá. Cái này cũng là chữ AB này, nhưng mà cái AB Evosi Super Thin này là để dán sắt nha anh em. Nhiều người cũng nhầm đấy, và ngay trước đây mình cũng nhầm. Cái keo này để dán sắt này, Thin là sắt. Còn cái mà 302 này cũng AB này, nó là acrylic này, thì nó sẽ là để gắn nhựa nhá. Đó. Cái này thì không dán được nhựa đâu, dán nhựa nó sẽ bung. Cái này thì dán sắt cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ pha chế. Cách làm thì đơn giản thôi, các bạn chỉ cần, chúng ta sẽ lấy một tuýt. Đây, các bạn vạch một đường như này, một tuýt này, nó sẽ đông rất nhanh nha anh em. Đây, mình sẽ quện hai cái này nhau. Nó cho sẵn cái tool nhựa này, mình sẽ có một cái tool nhựa này, quệt hai cái này với nhau. Đánh đều lên nha anh em. Nó sẽ đông đặc trong vào có chưa đến 1 phút thôi. Chúng ta đánh nhanh. Rồi chúng ta sẽ bôi lên hai cái đầu này. Bôi lên mỗi đầu một tí nha. Rồi, giờ mình sẽ quấy ngành gắn luôn nhá. Thao tác nhanh, gắn nhanh, không keo nó đông mất. Các bạn sẽ phải chờ một lúc để cho nó cố định cái này. Đấy, các bạn sẽ phải cố định cái này. Mình sẽ phải giữ cái này đây anh em ạ. Giữ và ép chặt để cho keo nó bắt đầu nó sẽ chạy tác dụng. Giữ và ép chặt. Giữ và ép chặt. Đó. Mình sẽ giữ này trong tầm 1 phút nha anh em. Nhớ là ép chặt tay nha. Giữ 1 phút, mỏi tay quá. Rồi mình sẽ ép chặt này nhá. Rồi, mình để thêm khoảng 5 phút. Bây giờ anh em thấy này, cái keo bắt đầu nó đã khô rồi. Nhưng mà cái này bây giờ nó còn khá là yếu, thì chúng ta sẽ gia cường thêm một lớp nữa. Sẽ thêm một lớp nữa. Rồi, chúng ta sẽ thêm một lớp nữa anh ạ. Mình sẽ chờ đến 5 phút nữa và chúng ta sẽ phủ thêm một lớp keo nữa nha. A few moments later. Rồi, mình để thêm 5 phút nữa. Bây giờ thì nó khá là cứng rồi, nhưng ở cái mặt đằng trên này thì nó chưa chín lắm, nên là mình sẽ phải làm thêm ở cái mặt đằng trên này. Chúng ta sẽ cho thêm keo. Lại làm một tít nữa anh em. Các bạn đừng bôi nhiều, tại bôi nhiều nó sẽ rất là nhanh khô. Và chúng ta sẽ phải dán nhiều lần ấy. Không cần phải nhiều. Nhiều nó sẽ khô này và nó sẽ chết keo. Rất là phí.
mình nhớ bóc cái này đi nhá. Bóc cái nhựa đi này, nhựa dính ở trên cái khi mà mua chúng ta sẽ được một cái miếng đánh này. Các bạn nhớ bóc hết cái này đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trộn cái này. Chỉ khi mà chúng ta trộn cái này thì nó bắt đầu nó mới đông. Đó. Trộn ở trên này. Đó. Một mặt trước này. Là chắc rồi nhé. Để chuẩn bị thêm khoảng mấy phút nữa nhé. Years later. Rồi mình đã đợi thêm 5 phút nữa. Bây giờ chúng ta xem kết quả cái kính mà sau khi dán bằng cái keo AB. Đây, hai cái tuyết AB chữ tàu này, nó là acrylic đây này. Rồi, mình xem kết quả như nào nhá. Được anh em ạ. Được, chắc chắn lắm. Được, dùng được anh em ạ. Chắc, tốt. Nhưng mà nó bị cái vết này thì anh em có thể dùng là nếu mà mình dùng kính màu đỏ như này, các bạn có thể dùng sơn móng tay nhá. Mình quẹt lên một đường ấy. Đó, để cho nó đỡ nhìn cái vết keo là nhìn cho nó đỡ xấu. Mình thấy nó khá là chắc chắn. Cái vết keo AB nó dính nhựa rất là tốt luôn. Và anh em nhớ là chúng ta để tốt nhất là để đừng có sử dụng ngay, để một thời gian mấy tiếng nữa cho nó khô. Ở video thử nghiệm này mình chỉ để có khoảng 15 phút thôi, nhưng mà nó cũng đã rất là chắc chắn cứng rồi. Nói chung là kết quả thử nghiệm ngày hôm nay dùng keo AB để mà dán cái kính nhựa này thì mình thấy là ok, dán được, tốt, kết quả ngon. Còn nếu muốn đẹp thì anh em có thể khéo tay dùng dán khéo khéo tí thì nó đỡ xấu nhé. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, xin chào, gặp lại.